Doanh nhân tập sự, hành trình 7 năm một sứ mệnh, nâng tầm bản lĩnh sinh viên Việt Nam. Doanh nhân tập sự là một trong những cuộc thi có quy mô toàn quốc, mô phỏng quy trình tuyển dụng quản trị viên tập sự (Management Trainee) của các công ty, tập đoàn đa quốc gia. Cuộc thi được tổ chức thường niên bởi câu lạc bộ kỹ năng doanh nhân Action Club trực thuộc trường Đại học Ngoại thương Thành phố Hồ Chí Minh. Cuộc thi dành cho tất cả các bạn sinh viên Việt Nam hoặc tốt nghiệp dưới 6 tháng, các du học sinh đang có mặt tại Việt Nam vào thời điểm diễn ra cuộc thi. Cuộc thi gồm 5 nhóm ngành: Marketing, Sales, Supply Chain Management, Human Resources, Finance, và nội dung được bảo trợ bởi các công ty, tập đoàn hàng đầu. Sự đồng hành của các công ty và tập đoàn hàng đầu tại Việt Nam giúp cho doanh nhân tập sự luôn không ngừng nỗ lực nâng cao chất lượng chuyên môn, trở thành sân chơi uy tín có quy mô tầm cỡ cho các bạn sinh viên trên toàn quốc. Bước sang mùa thứ 7, doanh nhân tập sự 2022 hứa hẹn một môi trường trải nghiệm mang tính cá nhân hóa, giúp các bạn kiểm định năng lực và nâng tầm hành trang ứng tuyển một cách toàn diện, tự tin và bản lĩnh chinh phục các thử thách tuyển dụng ở tương lai. Hiện cuộc thi đang mở đơn đăng ký từ ngày 15 tháng 4 đến 13 tháng 5 năm 2022. Doanh nhân tập sự
Toàn thể quý vị khán giả và các bạn sinh viên đang theo dõi buổi livestream demo phòng phỏng vấn Initial Interview. Mình xin tự giới thiệu, mình là Ân Sam, MC dẫn dắt chương trình ngày hôm nay. Và chắc hẳn trong số các bạn khán giả đang xem livestream cũng có rất nhiều bạn đang là ứng viên của cuộc thi doanh nhân tập sự 2022. Và chỉ còn vài ngày nữa thôi là top 120 bạn thí sinh xuất sắc nhất được chọn lọc từ hơn 2.700 thí sinh sẽ bước vào vòng phỏng vấn Initial Interview cùng các anh chị đến từ công ty Robert Walters, là một trong những công ty hàng đầu trong lĩnh vực tuyển dụng nhân sự. Và trước thềm vòng thi Initial Interview diễn ra, các bạn ứng viên của chúng ta chắc hẳn cũng rất hồi hộp, lo lắng không biết nên chuẩn bị như thế nào để thể hiện thật tốt trong mắt các anh chị doanh nghiệp, phải không nào? Và thấu hiểu điều đó, doanh nhân tập sự 2022 sẽ tiếp tục khai thác giá trị Preparation thuộc lộ trình PEN, Preparation, Experience và Networking, đem đến hành trang chuẩn bị cho các bạn sinh viên trước khi bước vào sân chơi chính thức để tổ chức buổi phỏng vấn giả định ngày hôm nay. Và đồng hành cùng chương trình là chị Thảo Liên, Senior Consultant Sales Marketing Chemical Agriculture tại Robert Walters, đóng vai trò là interviewer, đặt câu hỏi và đánh giá phần thể hiện của thí sinh trong buổi phỏng vấn giả định. Bên cạnh đó là sự góp mặt của chị Uyên Nhi, quán quân doanh nhân sự 2021 Unilever Future Leader Program tại Unilever Việt Nam, sẽ đóng vai trò là thí sinh tham gia phỏng vấn. Và thay mặt ban tổ chức, em xin cảm ơn chị Liên và chị Nhi rất nhiều. Hai chị có thể bật micro lên, giới thiệu đôi nét về mình cũng như gửi lời chào đến các bạn sinh viên đang theo dõi chương trình được không ạ? Em xin mời chị Liên ạ. Chào tất cả các bạn, chị là Huỳnh Thảo Liên. Hiện tại chị đang là Senior Consultant cho bên Robert Walters, là một trong những tập đoàn tư vấn tuyển dụng nổi tiếng của thị trường Việt Nam của mình. Hôm nay thì chị rất vui được là đồng hành với các bạn, chị cũng là cựu sinh viên của FPU. Rất vui để có cơ hội được tham gia và giúp đỡ các bạn trong quá trình diễn ra cuộc thi doanh nhân tập sự. Và chị thay mặt cho tất cả thành viên của công ty Robert Walters chúc cho chương trình của mình sẽ thật là thành công tốt đẹp, và hy vọng là các bạn sinh viên sẽ có một chặng đường thật là thành công vui vẻ với lại chương trình này. Rất là cảm ơn các bạn. Dạ, em cảm ơn chị Liên rất là nhiều. Và em cũng xin mời chị Nhi có thể giới thiệu đôi nét về mình cũng như gửi lời chào đến các bạn đang theo dõi chương trình được không ạ? Dạ cảm ơn Sam. Em chào chị Liên cùng tất cả các bạn đang theo dõi livestream vào hôm nay của doanh nhân tập sự. Chào mọi người, thì mình là Nguyễn Phan Uyên Nhi, hiện tại đang là UFLB Customer Development tại công ty Unilever Việt Nam. Và cũng như các bạn hiện tại bây giờ thì hồi năm ngoái mình cũng tham gia doanh nhân tập sự với vai trò là một thí sinh. Thì năm ngoái mình tham gia online nên là cũng không có được một cái livestream kiểu về initial interview như buổi ngày hôm nay. Nên là mình rất hy vọng trong cái buổi livestream ngày hôm nay sẽ giúp cho các bạn thí sinh năm nay có thêm những cái trang bị, có thêm những cái sự chuẩn bị về kiến thức cũng như là kỹ năng phỏng vấn một cách kỹ càng hơn để thể hiện thật tốt trong vòng thi initial interview, cũng như là có được những cái trải nghiệm thật là tuyệt vời với doanh nhân tập sự 2022 ạ. Dạ, em cảm ơn chị Nhi rất là nhiều. Và chúng ta có thể thấy rằng là với sự tham gia của chị Liên là một người có kinh nghiệm dày dặn trong lĩnh vực tuyển dụng, và chị Nhi là một thí sinh xuất sắc đến từ doanh nhân tập sự 2021 trong buổi phỏng vấn giả định, thì chắc hẳn sẽ giúp các bạn sinh viên của chúng ta học hỏi được rất nhiều điều, hiểu hơn về quy trình của một buổi phỏng vấn thực tế, cũng như rút ra được những bài học kinh nghiệm cho mình khi tham dự vòng initial interview. Và về nội dung thì buổi phỏng vấn ngày hôm nay sẽ bao gồm 2 phần chính. Phần 1 là interviewer chị Thảo Liên sẽ phỏng vấn thí sinh Uyên Nhi. Phần 2, interviewer sẽ đưa ra những nhận xét và rút ra những key learnings trong buổi phỏng vấn. Và trong phần 2 này, nếu các bạn sinh viên theo dõi livestream có thể đặt câu hỏi cho chị Liên để học hỏi thêm kinh nghiệm thực tế phỏng vấn. Và bây giờ không để mọi người chờ đợi lâu hơn nữa, chúng ta sẽ bước vào phần 1 của chương trình. Không biết là chị Uyên Nhi và chị Thảo Liên đã sẵn sàng chưa ạ? Cảm ơn em, chị sẵn sàng rồi. Uyên Nhi đã sẵn sàng chưa? Dạ, em cũng sẵn sàng rồi ạ. Dạ. Okay. Vậy thì mọi người hãy tải react vào box chat để cổ vũ chị Uyên Nhi nha.
Và bây giờ em xin nhường mic lại cho chị Thảo Liên tiếp tục dẫn dắt buổi phỏng vấn dưới vai trò là interviewer ạ. Ok, cảm ơn Sam. Hôm nay chị rất là vui có cơ hội biết bạn Uyên Nhi và chúng ta sẽ có một cái buổi demo về phần phỏng vấn. Thì đầu tiên thì không biết là Nhi có thể giới thiệu đôi nét về bản thân của em cho chị và tất cả các bạn cùng biết được không? Dạ rồi, em chào chị Liên. Thì đầu tiên chắc là em đã cảm ơn chị rất là nhiều bởi vì đã dành thời gian cho phỏng vấn ngày hôm nay. Thì em tên là Uyên Nhi. Hiện tại thì em vừa tốt nghiệp trường Đại học Ngoại thương cơ sở 2 tại thành phố Hồ Chí Minh và em đang là USLB phòng ban phát triển khách hàng tại công ty Unilever Việt Nam. Em tham gia doanh nhân tập sự với phòng ban sales và có thể nói là em là một người rất là thích leo núi. Em thích chinh phục những cái ngọn núi cao để thách thức giới hạn bản thân của mình, và có thể nói là chưa một lần em bỏ cuộc trong các hành trình leo núi của mình, bởi vì em tin rằng là mình sẽ luôn có cách để vượt qua những cái khó khăn nếu mà bản thân mình cố gắng đủ. Nên là có thể nói resilient và willing to win chính là hai từ thể hiện rõ nhất bản thân em. Và các chương trình MT đối với em thì cũng giống như là những cái ngọn núi vậy á, nó rất là thách thức nhưng mà nó vô cùng xứng đáng, và đó là cái lý do mà em có mặt trong buổi phỏng vấn ngày hôm nay với chị ạ. Ok, rất là cảm ơn về chia sẻ của em. Thì chị có nhìn vào profile của mình á và thấy mình tham gia rất là nhiều hoạt động lúc mà mình còn ở bên trường ngoại thương. Thì không biết là thông qua những cái hoạt động đó thì cá nhân em cảm thấy như thế nào, nó đã giúp em thay đổi những gì và em có được những bài học gì sâu sắc không? Dạ, cũng như chị có thấy trong cái CV của em thì đúng là trong 3 năm đại học em dành hầu như là gần 2 năm trời của em để tham gia ISEC, là một trong những cái tổ chức sinh viên tình nguyện quốc tế, và có thể nói đây là một cái tổ chức mà đã giúp em strengthen rất là nhiều về cái personality của mình, cũng như là giúp em phát triển được rất nhiều cái kỹ năng mềm mà cần thiết cho công việc sau này. Thì hồi em làm ở ISEC em tham gia rất là nhiều dự án. Nó có dự án Global Navigator là em làm host những cái buổi workshop cho các bạn sinh viên để mà phát triển cái kỹ năng giao tiếp tiếng Anh của mình, hay là em làm Global Recruitment Management cho dự án Việt Nam 3D nhằm thúc đẩy cái du lịch ở Vũng Tàu, ở Đồng Tháp. Và đồng thời thì em cũng recruit rất nhiều bạn sinh viên từ nước ngoài để tham gia dự án cùng. Và qua những cái dự án mà em tham gia ở ISEC, ngoài cái kết quả đạt được đó là mình trao đi nhiều cái giá trị đến cho cộng đồng, cũng như là mình giúp đỡ các bạn sinh viên tình nguyện nước ngoài có được những cái trải nghiệm tuyệt vời ở Việt Nam, thì em nghĩ là cái quan trọng nhất ở ISEC đó là đã thay đổi em. Trước khi em tham gia ISEC, em là một người cực kỳ ít nói, em ngại giao tiếp, em khó teamwork hiệu quả, tại vì em cứ ôm việc về mình, nên là những cái teamwork không lúc nào mà em cảm thấy là mình hài lòng được với cái kết quả đó, hay là em cũng không biết rõ được là khi mà bước vào môi trường ngoại thương hay bước vào ISEC mình gặp rất là nhiều người giỏi, em không biết được là cá tính của mình như thế nào, mình có mong muốn ra sao, và em nên cố gắng để thu mình lại trước những cái người giỏi đó, bởi vì em nghĩ là mình không bằng họ. Nhưng mà khi mà em tham gia rất nhiều cái dự án ở ISEC, em tiếp xúc với các bạn sinh viên quốc tế, em tiếp xúc với các bạn trẻ Việt Nam cũng như là tổ chức các dự án, thì em nhận ra một điều rằng đó là cái quan trọng của em đó là phải luôn phát triển bản thân mình một cách tốt nhất so với hiện tại một ít, thông qua cái việc là mình phải có được cái right mindset và pull action. Điều này có nghĩa là em phải tin vào bản thân em nhiều hơn, và em phải có những cái strong why cho những việc mình làm. Nên là em rất là thích cái model kiểu Golden Circle về why, how, what. Và khi mà em biết được là cái why nó chính là cái kim chỉ nam cho từng việc em làm, trong cái khoảng thời gian em tham gia ISEC nó có rất là nhiều cái khó khăn, nhưng mà cái strong why chính là cái để giữ em lại, giữ chân đến cuối cùng để mà đạt được cái kết quả tốt nhất. Và đồng thời là trong những cái thách thức đó thì cái việc mà tin vào khả năng của bản thân nó cũng rất là quan trọng, bởi vì đối với em thì có thể là em chưa giỏi được bằng rất nhiều người ngoài kia, bởi vì có rất nhiều người giỏi mà, nên là cái việc mà mình không giỏi ở một cái điểm nào đó nó không phải là một cái điều khiến em xấu hổ nữa, mà đó là một cái điểm mà em consider là một cái sort of pro để em có thể phát triển nhiều hơn, và em sẽ biết là cái này mình sẽ tốt hơn nữa khi mà mình có cái điểm yếu đó. Và giống như kiểu người xưa hay nói là kiểu hiểu mình hiểu ta trăm trận trăm thắng thì ISEC chính là một cái môi trường mà để cho em biết được là em hiểu mình như thế nào. Và cái thứ hai về cái bold action thì em nghĩ đó là cái tinh thần dare to learn và dare to win, là phải luôn dũng cảm để làm, để học, để trải nghiệm ra những cái bài học mới. Tại vì nếu mà em cứ stay làm em một người ít nói, một người ngại giao tiếp thì không bao giờ em biết được là cái mình muốn là cái gì, hay là cái nào phù hợp với bản thân mình. Nên là chỉ khi em làm, chỉ khi em trải nghiệm thì nó mới đem lại cái kết quả, và đặc biệt là phải nỗ lực cho cái trải nghiệm của mình nữa thì nó mới gọi là một cái trải nghiệm quý giá. Thì em nghĩ đó là hai bài học lớn nhất mà các hoạt động ngoại khóa đã mang lại cho em.
Ngoài hoạt động ở ASEP thì có hoạt động ở bên trưởng ngoại khóa nào mà em cảm thấy ấn tượng nữa không? Dạ, một cái hoạt động ngoại khóa khác mà em cũng ấn tượng không kém đó là em làm tour leader. Có nghĩa là hồi xưa khi mà em còn năm 2 á, thì em em biết là em ngại giao tiếp, và khi mà em nói chuyện với các bạn nước ngoài á, em cảm giác là mình còn một cái điểm nào đó khi mà mình nói chuyện á, mình vẫn chưa kiểu attractive được các bạn, hay là cái cách nói chuyện của mình nó chưa được hiệu quả. Thế là em nghĩ là mình phải làm cái gì đó để cải thiện, và nó sẽ giúp công việc mình tốt hơn. Trong Isaac là em đã apply để làm tour guide cho một cái công ty du lịch nho nhỏ. Thì lúc đầu em tham gia, em dẫn một cái đoàn tour chỉ có 5 người thôi, nhưng mà kiểu em không biết nói gì hết, mặc dù em đã học thuộc rất là nhiều về lịch sử rồi về văn hóa, về con người, nhưng mà lúc em gặp khách rồi thì em bắt đầu sợ sệt, em không dám nói gì cả. Nhưng mà qua từng cái buổi tour, một tuần em vẫn đăng ký 3 đến 4 tour, để mà em quyết tâm là ngày này mình nói thêm một ít, ngày sau mình nói thêm một ít, thì sau này mình sẽ làm tốt được. Thế là chỉ sau 2 tháng em tham gia tour guide thì em đã được promote lên làm tour leader, và đó là cái bạn tour leader trẻ nhất trong công ty luôn. Và sau này em cũng được các chị co-founder engage vào việc là thiết kế những cái tour cho khách du lịch sau này nữa. Thì em nhận ra một điều là đúng là cái gì mình cũng cần phải rèn luyện thì mình mới giỏi được, và mình mới có thể là làm tốt được cái việc đó. Nên là em nghĩ đó cũng là một cái trải nghiệm rất là thú vị của em. Ngoài những hoạt động ngoại khóa thì chị có thấy em cũng tham gia tích cực các cuộc thi. Thì trong những cái cuộc thi mà em đã từng trải nghiệm rồi á, thì có thành tích nào mà em cảm thấy tự hào nhất nè? Dạ, dạ chắc là hồi đại học thì em thi cũng nhiều lắm. Nói chung là sẽ có những cái cuộc thi em thấy là ở kết quả cũng rất là tốt, nhưng mà cũng có những cái cuộc thi thì kết quả không tốt lắm. Và một trong số đó là News and Cake Competition. Mặc dù em không được giải quán quân, á quân hay gì cả, nhưng mà đây là một trong những cuộc thi đem lại cái thành tích mà em tự hào nhất. Bởi vì là em đi thi lúc này á, thì team em sẽ có 4 bạn, và đây cũng là một cái team rất đặc biệt. Bởi vì hồi ở Isaac thì em là người leader của cái team này. Nên là hồi ở leader á, thì em có một cái mong muốn là sau khi Isaac em sẽ tiếp tục retain được cái team của mình, vẫn keep được cái relationship với các bạn, và để xem thử là mình cùng nhau đi thi, để xem là mình đã phát triển với nhau như thế nào. Thì nhóm của em lúc mà em form team đi thi thì không ai có kinh nghiệm về retail audit, không có kinh nghiệm về data analysis, tụi em cũng không kiếm mentor, và tụi em cũng không có bất kỳ một cái support tool nào cả, kiểu đi thi với 3 không luôn. Nên là hồi đó thì nhóm chưa biết gì hết. Thế là tụi em phải form team trước 1 tháng để thi cuộc thi này. Và tụi em form team trước là để có thể có được những cái alignment về cách thức làm việc, để hiểu nhau sau một thời gian không tham gia Isaac nữa thì mọi người đã như thế nào rồi, mục tiêu đi thi của mọi người như thế nào. Và đồng thời là cũng có những cái meeting weekly để mà các bạn cùng nhau catch up về những cái mà mình vừa học được trong tuần vừa qua về retail, về phân tích các báo cáo thị trường, hay là về những cái business case. Và cái giai đoạn đó thì ngoài cái workload là đi thi, thì em cũng như các bạn là phải làm cái học phần tốt nghiệp ở trường, rồi còn phải đi thực tập full time từ 8 giờ sáng tới chiều. Là mọi thứ đều rất là căng thẳng, khi mà cuộc thi nó cũng thi kiểu giải case 24 giờ nữa. Và có những lần là tụi em cứ thức tới 3-4 giờ sáng hoài mà kiểu brainstorm không ra được gì hết, mà 8 giờ lại phải vào làm. Vậy thì nó là một cái journey mà em nghĩ là nó đặt bản thân em và các bạn vào trong một cái tình huống rất là khó khăn, khi mà mình phải handle rất nhiều scope of work. Đồng thời nữa đó là việc mà tụi em không có gì hết, và tụi em phải rất là nỗ lực để mình phải có được, nói chung là một cái nền tảng tốt cho cuộc thi. Và cuối cùng thì tụi em cũng vượt qua được 2.000 thí sinh trong và ngoài nước để lọt vào top 5 team có mặt trong đêm chung kết. Và cái cuộc thi này nó là cái mà em tặng nhất cũng như là đáng nhớ nhất của em, bởi vì nó giúp em nhận ra được một điều. Thứ nhất đó là không phải cái thất bại nữa, em cũng nên né tránh nó, và em ngại không nói về nó. Bởi vì thực ra là cái kết quả đôi lúc nó cũng quan trọng thiệt, nhưng mà khi mà ngồi reflection lại với team của em nghe những cái learning point của các bạn, thì nó giúp em nhận ra được là cái how nó cũng quan trọng không kém với cái what và cái why. Cái quá trình mà mình làm việc cùng với nhau, mình học hỏi từ nhau, và mình cùng cố gắng từ một cái điểm bắt đầu là con số 0 mà mình đã đi đến được cái đích cuối cùng là đêm chung kết rồi, thì nó cũng rất là đáng tự hào rồi. Và khi mà mình leo lên một đỉnh núi mới nhưng mà cả team cùng mua với nhau thì nó rất là worthy hơn cái việc là em mua một mình lên đỉnh núi cao. Thế là em nhận ra đây là một trong những cái cuộc thi mà dạy em được cái điều đó, là không né tránh về cái việc mình thất bại ra sao, mà phải tự reflection để xem mình học được gì từ cái thất bại đó. Còn với chương trình doanh nhân tập sự thì chị được biết em cũng là quán quân, thì em có thể chia sẻ một vài cái mà em đã rút ra từ chương trình này để giúp được gì cho em không?
Dạ, dạ đúng là doanh nhân tập sự thì cũng là một trong những cái cuộc thi mà em tham gia, và nó cũng để lại một cái dấu ấn rất là đặc biệt trong những năm đại học của em. Khi mà em thi doanh nhân tập sự á, thì nó cũng ở trong trong một cái hoàn cảnh đó là em không biết gì về sale hết, em cứ đi thi những cuộc thi mà em không biết gì về nó. Thế là lúc mà em đi thi doanh nhân tập sự em apply sale và em chỉ mới bắt đầu làm sale intern ở Abbott thôi. Nên là em cũng không có kiến thức chuyên ngành về sale lắm. Thì lúc em đi thi á, em cũng đi làm full time, và ở doanh nhân tập sự nó có một cái challenge lớn nhất cho các bạn thí sinh, đó là tụi em phải work với rất nhiều team trong một khoảng thời gian rất là ngắn để giải tầm 4-5 cái business case, và nó cứ thay đổi liên tục, thế nó đòi hỏi một cái sự linh hoạt ở thí sinh rất là cao. Và qua cái cuộc thi doanh nhân tập sự em nghĩ là cái mà em học được nhiều nhất đó là how to adapt with the changing environment, kiểu một cái môi trường mà nó thay đổi liên tục, nó đòi hỏi cao, và nó ép buộc nó không phải ép buộc em mà nó đã thúc đẩy em, kiểu trong một khoảng thời gian ngắn như thế em phải vừa equip được bản thân mình có được những cái kiến thức tốt, và đồng thời á, cái việc mà mình có được cái kiến thức tốt đó nó phải áp dụng được trong cái việc mình làm. Bởi vì theo em nghĩ là dù team có thay đổi như thế nào thì em cũng phải có trách nhiệm với cái team mà mình tham gia, kiểu at least em cũng phải có được những cái kiến thức căn bản nhất để giúp team mình move forward, chứ không phải là làm gánh nặng thêm cho team. Dạ, thì đó là cái đầu tiên mà em học được. Và cái thứ hai nữa có thể đó là cái việc là mình work under pressure như thế nào. Bởi vì cái thời gian đó thì ngoài cái việc handle làm công việc ở thực tập sinh thì nhà em cũng có một cái chuyện không vui xảy ra, đó là bà nội em cũng mất trong khoảng thời gian đó luôn. Nên là em nghĩ là dù như thế nào đi chăng nữa thì cái cuối cùng mà nếu như em lại nó đúng là vẫn là cái why em tham gia doanh nhân tập sự, là bởi vì em muốn thử sức em ở cuộc thi này, em muốn chinh phục cuộc thi này, và quan trọng hơn hết đó là em không thể bỏ mặc team của em. Dù em có khó khăn như thế nào thì cái responsibility và accountability của em vẫn phải remain được trong quá trình đó. Thì cái kết quả đúng thật là nó rất là quan trọng, nhưng mà đối với em nghĩ là cái quá trình mình đã cố gắng cho cái kết quả đó thì nó cũng rất là tự hào đối với em. Ok, rất là thú vị ha. Thì buổi demo của mình nó sẽ gồm có hai phần là phần tiếng Anh, phần tiếng Việt và phần tiếng Anh. Nãy giờ là đã practice về cái phần tiếng Việt rồi, nên bây giờ chị sẽ chuyển một vài câu sang tiếng Anh, thì không biết là Yên Nhi sẵn sàng không? Dạ vâng ạ. Okay, so first of all, thank you so much for your sharing. I really enjoyed it. To help me understand you further, can you share with me a specific example when you face a difficult situation when working in groups, and what did you learn from it, and how was the results? Yeah. Okay. So many thanks, Jilin, for your question. So this question remind me of the times when I was the customer experience manager and the exchange function in Isaac as well. So in summer 2020, so we have organized one of the biggest project across Ho Chi Minh City and Vũng Tàu called Youth for Impact with over 122 attendees. So I was the one who proposed the teams to create a new department to ensure the external stakeholder experience during participating in our project. So my main scope of work is including managing the customer experience and team performance, building the customer development journey, and also the team SOP. So at this time, my teams had 5 members, and 4 of them on previously had the leadership experience. They were the leader of the other teams. They were the leader of a club at the university. So I need to manage my team performance, ensure the good result with legacy as the new team, and also I need to develop my member as well. So my biggest questions at that time were how could I add on more values to my member, because they all had the leadership experience before. So for people management, I started by setting up the first meeting with all my member to understand the personality they wished when being in my teams. Then I created the personal development plan. I had the one-to-one meeting monthly with all of them for reflection, for defining the next milestone, and how I could support them along the way. I also prioritized the equal and free environment where my member could perform themselves in the best way, but still respect others.
And for the resource management, I spent about 1 month to build on the essential foundation, since I believe that a strong foundation would make us go faster. So I always ask for the feedback and advice from my leader, from the alumni, and also customer to improve my team day by day. And at the end, along with my teams, so we successfully recruited 32 ambassadors in Ho Chi Minh City and Vũng Tàu, with the customer effort score were 6.7 in the 7 score at the end. So despite being the new team in the department, we were nominated for the monthly fast moving team award twice with the overachieve KPIs. And I was also awarded the Everyone Matter individual award. So for this month, I grew so much to strengthen my leadership, improve my interpersonal skill, and also break the limits to achieve the fulfillment of team potential. Amazing. I understand that you also were an intern in Abbott. So let's say if I happen to see your ex-colleague there, what would they think or say about you? Yeah, okay. Thank you, Chị Liên, for your interesting question. So let me think. So I think if I met my ex-colleague in Abbott, there are kind of 3 things that they will talk about me. Firstly, is I'm the girl, I'm an intern who are always eager to learn new things and proactive to solve the problem. So as I said before, that I joined Abbott as the key account intern, even though I know nothing about the sales. So after 6 months, I were evaluated as the junior key account executive and were assisted the excellent performance, which means in just 6 months, I always proactive to ask my mentor, my line managers for the materials, for give me a chance to do something and to contribute to my team performance. And I also even though my line manager were very busy, and I always ask him for a meeting monthly so that I can give him some concern regarding my work, regarding the sales, so that I can understand more about the work that I'm doing. The second thing they will talk about me is about kind of strategic execution. This is the comment that I received when I leave Abbott. They talked to me that even though I'm just an intern, but everything I do, I had a vision of doing this. For example, even though my scope of work at Abbott were kindly, about admin work, and I need to do a lot of paperwork. But besides doing the main scope of paperwork, I also looking for some new opportunity for my company. And it's come to that I could recruit a new customer for Abbott teams. Is it the Guardian, a very new customer that no one had recruited them before. So I need to time management so that I can ensure that my main scope of work were excellent, as well as I can did more things for my teams. And the last thing, I think beside the good comments, there also have some room for improvement as well. It is sometimes they will think that I need to be more detail oriented, which means because I did a lot of paperwork, so I need to be details. I need to be careful with all the things that I write on the paper, on the thing that we do on the contract, on the agreement with the customer. So this is the 3 things that I think that my team will talk about me. Great. So what is your biggest weakness? Yeah, so it's come to my weakness. I think one of my biggest weaknesses come from my high expectation. High ambition in working or doing anything. I also want to achieve, I always want to achieve like more and more over the target. So that sometimes leads to my aggression in teamwork and also self-doubted feelings when I could not do it as well. And when receiving a new scope of work, I feel like too stressful for my self-expectation, which could not be a sustainable mental health in the long run. So to improve this, before doing something, I always try spend time questioning myself. I list down on my expectation, evaluate what I have currently, what I could have and do next, how possible my expectation would be for this work. Therefore, I will have the more realistic expectation with high possibility.
And at the end of the day, I always remind myself that it's not about the story of my high expectation. It's kind of the result of my work. So always, have the evaluation session and reminding myself of the process I do, the impact that I could create for this work, not only my expectation. So I think that this way it worked for me until now. Okay. But do you think high expectation is somehow a good problem? Yeah, so I think like everything is on have the two perspective. Sometimes it's good, but sometimes it's bad. So high expectation is good for me because it push me moving forward, always doing the best. But with a weak mental health like me, I have kind of weak mental health. I always think too much, overthink about anything. So it's sometimes bad because when I doing something and I have too high expectation, I feel stressful and I cannot, brainstorm to have the new ideas, to have the effective action. I always think that I need to do like this, but I take no action because I'm too stressful. So it's bad for me. So that's the reason why I consider it's my weakness. Yeah. So in your opinion, can you describe how a good leader look like? Yeah. So it's maybe my only perspective because I just were a leader one time when I were in Isaac and the leader one time when I joined tourism company. So I think like a good leader is simply the one who had both people orientation and good vision for the team growth. I do believe that people is the key elements in a company, a department, or team development. So people grow is mean business growth. So leader could be the one who resiliently guide their members to move and improve themselves better day by day. But ambitions, their diverse potential, because I do think that everyone on has their own beauty. Not everyone is the same. So we need to discover this beauty. And when we have the excellent people, we need to have the right direction as well. In a changing world, in a competitive market, in every industry, a good leader also need to have an appropriate vision as well to change on the challenge into the opportunity and then leverage on the opportunity to turn them into the business result. So this is my point of view regarding how a good leader look like. Okay, cool. So thank you so much, Vinny. Your performance is amazing. It really amazed me. Thank you. Cảm ơn Sam nha. Chị nghĩ là phần demo của mình đến đây là ổn rồi á. Sam ơi, thì không biết là giờ em có thể tiếp tục chương trình giúp chị. Dạ vâng, sau gần 20 phút thì phần phỏng vấn của chị Uyên Nhi vừa kết thúc rồi. Đó là một phần thể hiện rất tự tin và xuất sắc phải không mọi người? Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần thứ hai, đó là những nhận xét của chị Thảo Liên về phần thể hiện của chị Uyên Nhi. Trong phần này, nếu các bạn có bất kỳ câu hỏi nào muốn gửi đến chị Liên thì hãy comment vào box chat nha. Dạ, em mời chị Thảo Liên có thể chia sẻ một số nhận xét của chị đối với phần thể hiện của chị Uyên Nhi không ạ? Em tin là những chia sẻ của chị, qua những chia sẻ của chị thì các bạn sinh viên sẽ hiểu hơn về cách đánh giá của nhà tuyển dụng, qua đó học hỏi và rút kinh nghiệm cho mình ạ. Chị cảm thấy rất là ấn tượng với phần trình bày của bạn Nhi, và bạn làm để cho chị thấy được từ góc nhìn của người tuyển dụng, bạn đã chuẩn bị rất là kỹ và đi đến chương trình với một tâm thế là tự tin và bạn biết bạn muốn gì. Đó là điều mà chị nghĩ là vô cùng cần thiết trong mỗi buổi phỏng vấn, không chỉ là cho chương trình thi MT mà cho tất cả những công việc về sau khi bạn tham gia vào quá trình tuyển dụng. Thì đầu tiên thì chị có những cái điểm cộng đối với Uyên Nhi là thứ nhất là về phần chuẩn bị như chị có nói, phần thứ hai nữa là về phần lập luận của bạn nó rất là trôi chảy, mạch lạc, cũng như là thể hiện được cái độ tự tin và bạn biết được là cái ý của người interviewer đang muốn mình trình bày những điểm gì và bạn xoáy vào những cái điểm đó, và giống như là một người storyteller thì bạn làm cho câu chuyện rất là cuốn hút. Và điểm cuối cùng nữa là tiếng Anh của bạn rất là xuất sắc. Đó là một điểm mà chị sẽ cảm thấy là sẽ gây ấn tượng với các nhà tuyển dụng rất là nhiều. Còn điểm mà chị nghĩ là bạn có thể làm tốt hơn nữa là ví dụ như những cái phần story của Nhi á, thì có thể là Nhi sẽ cố gắng cô đọng nó lại, tại vì
mà Nhi thường là bắt đầu và mở bài rất là ấn tượng, sau đó thì bạn thân bài của bạn giải thích hơi nhiều, thì như vậy là đôi khi á, là một vài bạn người interviewer họ sẽ cảm thấy là những cái chi tiết nhỏ đó họ chưa thật sự quan tâm, thì vô tình là mình sẽ làm cho họ cảm thấy là lose interest một vài đoạn. Thì bạn có thể là cô động và rút ngắn nó, ví dụ như là bạn kể về một khó khăn của bạn là khó khăn là A chẳng hạn, thì đến thân bài là bạn cho một hoặc hai ba ý về cái việc đó thôi, còn những chi tiết nhỏ nhỏ về phần là teamwork bạn có thể làm với người này người kia, và những cái small talk gì đó thì mình somehow là chị nghĩ là cũng không cần phải chia sẻ. Thì chị chỉ có một điểm đó là chị nghĩ là Nhi có thể practice thêm, còn overall thì chị thấy đây là một phần trình bày rất là tuyệt vời, và bạn không và chắc chắn là Nhi rất, và sau khi mà nói chuyện với Nhi xong thì chị hiểu được là Nhi rất là xứng đáng để giữ vị trí là quán quân của chương trình cuộc thi doanh nhân của tập sự của bên mình. Em cảm ơn chị Liên nhiều ạ. Dạ, chúng ta thấy được là qua những nhận xét của chị Thảo Liên thì chị đã đánh giá rất cao phần thể hiện của chị Uyên Nhi, và qua những nhận xét của chị thì chắc hẳn các bạn sinh viên cũng đang theo dõi livestream cũng hiểu hơn về cách mà interviewer sẽ đánh giá và expect ứng viên trong vòng initial interview rồi, đúng không nào? Và các bạn ơi, nếu bây giờ các bạn có bất kỳ câu hỏi nào muốn gửi đến cho chị Thảo Liên thì đừng ngần ngại comment vào box chat nha. Dạ vậy, trước khi đợi các bạn có những câu hỏi dành cho chị thì em cũng có một câu hỏi là một người có nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực tuyển dụng thì chị có thể chia sẻ thêm về những điều thí sinh nên và không nên làm khi thực hiện phần phỏng vấn không ạ? Em mời chị Liên ạ. Sam, thì phần đầu tiên á, chị nghĩ là đối với bất kỳ một buổi phỏng vấn nào, cái bạn cần chuẩn bị trước khi mà đến buổi đó là thứ nhất là bạn cần tìm hiểu về công ty, xem họ đang bán những sản phẩm gì. Thứ hai nữa là vị trí của mình, họ đang có những cái yêu cầu gì, và làm sao để mình có thể chuẩn bị trong đầu sẵn là những cái kinh nghiệm của mình nó có gì liên quan đến yêu cầu mà họ đang đặt ra. Cái thứ ba nữa là trong quá trình phỏng vấn á, thì mình nên thể hiện cái sự tự tin, đặc biệt là phần eye contact. Ví dụ như sẽ có một số câu hỏi bạn sẽ có thể nó không nằm trong cái phần trình bày lúc trước của bạn, phần mà bạn đã chuẩn bị về lúc trước, thì sometimes là một số bạn ứng viên có thể là sẽ nhìn đây nhìn đó, nhưng trong mắt nhà tuyển dụng thì họ cảm thấy là bạn này đang thiếu sự tự tin, hoặc là thật sự là bạn đang cố gắng diễn đạt một cái ý gì đó mà bạn chưa thật sự là có kinh nghiệm. Thì chị nghĩ cái quan trọng nhất vẫn là sự tự tin, cũng như là cái mà những cái trình bày của bạn nó phải thể hiện cái sự mà liên quan, cũng như là độ excited của bạn trong cái việc mà tham dự và tham dự công ty và mang lại những lợi ích gì cho công ty đó. Dạ, em cảm ơn chị Liên. Thì ngay bây giờ đây em nhận thấy là có một câu hỏi đang được type vào box chat của bạn Hoàng Nam. Bạn Hoàng Nam đặt câu hỏi là: cho em hỏi khi nhà tuyển dụng hỏi về câu hỏi mục tiêu trong 5 năm là một tương lai xa thì em phải nói như thế nào khi bản thân mình cũng chưa rõ ràng lắm ạ? Không biết chị có thể chia sẻ thêm về câu hỏi này cho bạn không ạ? Câu hỏi của bạn Hoàng Nam đó sẽ là tùy vào từng bạn ứng viên ha. Ví dụ như Hoàng Nam, đối với Hoàng Nam cảm thấy là mục tiêu 5 năm là những cái gì đó rất là khó để mà các bạn sinh viên mới ra trường có thể hoạch định được, thì bạn cũng có thể trả lời thẳng thắn với lại nhà tuyển dụng là trong kế hoạch 5 năm thì có thể tại thời điểm hiện tại bạn chưa có identify được, nhưng ít nhất là trong một năm tiếp theo bạn sẽ làm việc gì, và lý do tại sao bạn tham gia cơ hội này ở nhà tuyển dụng, nó sẽ giúp bạn đạt được cái gì, và nó giúp gì trong hành trình để bạn thực hiện được hoài bão ước mơ của mình. Và sau khi 1 năm 2 năm bạn đã đạt được những cái thành tích đó rồi, thì trong cái khoảng thời gian mà mình làm với công ty, cũng như mình sẽ cố gắng trau dồi những kiến thức và hoạch định về những kế hoạch long term hơn. Thì chị nghĩ đó là một câu hỏi mà nó lồng ghép giữa short term và long term planning của mình. Đó là một cái mà nhà tuyển dụng cũng rất là cần, không phải lúc nào mọi người cũng đang cần một cái xa, và nhiều khi là có cần bạn đó xác định được là trong 1 năm đầu bạn sẽ làm được gì nữa. Thông qua câu trả lời của chị Thảo Liên thì không biết là bạn Hoàng Nam đã hiểu hơn về cách đặt câu hỏi, về cách trả lời cho những câu hỏi về định hướng chưa nhỉ? Nếu bạn có thêm những thắc mắc khác thì đừng ngần ngại type vào box chat nha. Và em cũng nhận được thêm một câu hỏi từ bạn Linh.
Chị ơi, trước khi tham gia vào phòng phỏng vấn thì em nên chuẩn bị cho mình như thế nào ạ? Phòng phỏng vấn có thiên về những kiến thức chuyên sâu về ngành nghề hay không? Hay thường hỏi về tính cách, kỹ năng mềm của ứng viên ạ? Thông thường mỗi vòng phỏng vấn sẽ có những tiêu chí khác nhau. Làm cái chị suggest với bạn á, là trước khi mà bước vào buổi phỏng vấn đó, ví dụ như đó là vòng phỏng vấn đầu tiên, thì bạn có thể hỏi bên phía công ty là những người tham dự sẽ là ai, và mục tiêu của buổi này chỉ là initial interview về mặt là trò chuyện xem là định hướng của bạn và cái skill set của bạn có phù hợp hay không, hay là cũng sẽ lồng ghép luôn cả phần thi test về mặt IQ, EQ. Thì mỗi công ty sẽ có những cái structure khác nhau. Thì theo kinh nghiệm của chị trong mặt tuyển dụng á, thì thông thường á, những buổi initial interview á, sẽ là trao đổi face to face giữa hai bên để cảm thấy mình có connection được với nhau hay không, và từ phía ứng viên sẽ có những phần tính cách gì, có những kinh nghiệm gì phù mà công ty đang tìm kiếm, và quan trọng là công ty sẽ kiểm tra rất là nhiều về phần motivation của bạn. Bạn là người chỉ muốn thử xem cơ hội này có như thế nào hay không, hay là bạn thật sự đang rất quan tâm đến công ty với cơ hội này để giúp cho bạn có được một cái một cái tương lai tốt đẹp, cũng như là giúp cho công ty có những sự phát triển tốt trong thời gian đến. Và cái mà như chị có chia sẻ lúc ban đầu là cái mà bạn cần chuẩn bị ở trước ở nhà là về công ty, về sản phẩm, về vị trí này họ đang cần những cái yếu tố như thế nào. Và khi vào đó thì bạn chắc chắn là cần sẽ thể hiện sự tự tin cũng như là sự trung thực, mạch lạc trong quá trình trình bày, và nó sẽ đi vào trọng tâm. Ví dụ như khách hàng interviewer hỏi mình là về việc A, nhưng nếu như mình cứ xoay quanh kể những câu chuyện nó chưa vào đúng trọng tâm thì họ sẽ đánh giá và nó sẽ thể hiện không tốt, là phần trình bày của mình sẽ không tốt. Thì chúng ta có thể thấy rằng là trước khi tham gia vòng initial interview thì các bạn ứng viên cũng nên tìm hiểu kỹ về công ty và hiểu rõ coi là công ty cần gì. Qua đó thì sẽ thể hiện được những cái sự tự tin, sự trung thực, và cũng là như độ phù hợp của mình đối với cái ngành nghề mà mình apply. Đồng thời thì các bạn cũng nên có cho mình một cái motivation để thuyết phục nhà tuyển dụng. Và hồi nãy thì em có nghe chị nhắc đến sự trung thực trong quá trình tham gia phỏng vấn. Thì em cũng nhận được một câu hỏi khá là liên quan đến vấn đề này từ bạn Hoàng Nam. Bạn hỏi là cho em hỏi làm sao để có thể chuẩn bị về nội dung, về script để không bị trở thành là thiếu authentic trong vòng phỏng vấn, do mình thuộc bài lắm nè. Ok, thì cái này nó là một sự chuẩn bị của bạn về mặt soft skill, trong đó giống như là bạn làm thuyết trình vậy đó. Nhưng mà giống như là mình sẽ cần luyện tập cái kỹ năng gọi là storytelling, và bạn cứ nhớ trong đầu là sẽ có phần mở bài là mình nói về giới thiệu chung về cái tình huống, là có thể tùy bạn nha. Đối với chị á, thì chị thường là sẽ trả lời vào câu hỏi, và sau đó chị sẽ diễn giải về cách tại sao mình chị trả lời câu hỏi đó. Còn một số bạn khác thì sẽ là trình bày kể câu chuyện xong rồi mới tóm lại. Ví dụ như Uyên Nhi, lúc nãy Uyên Nhi có lồng ghép cả hai cách luôn. Có tình huống thì bạn mới kể hết tất cả, và bạn rút ra là sau cái đó thì team bạn sẽ được vậy. Còn về mặt mà độ trung thực thì chị nghĩ là nếu như mà mình có trải qua một cái kinh nghiệm nào đó thì chắc chắn là em có thể trình bày được rồi. Vấn đề là cái phần mà cái độ mà trau chuốt trong quá trình mà mình nói chuyện, chứ chị nghĩ là nếu như mà mình nói như cái máy hoặc là chuẩn bị quá nhiều mà nó quá trôi chảy thì nhiều khi nó lại trở thành cảm giác là bạn có đang nói thật hay không, thì nó cũng có khi là sẽ bị ảnh hưởng đến cái cách nhìn của nhà tuyển dụng đối với mình. Dạ vâng, em cảm ơn chị rất là nhiều. Và hiện nay thì em nhận thấy là có rất là nhiều bạn đang đặt câu hỏi đến cho ban tổ chức. Và có một bạn đặt là chị ơi, thí sinh nên thể hiện được những yếu tố gì trong vòng phỏng vấn để có thể trở thành một ứng viên MT tiềm năng ạ? Okay, cảm ơn bạn đã chia sẻ câu này. Thì không biết là các bạn đã biết về tố chất mà của những bạn MT mà các công ty thường đi tìm chưa? Thì mỗi công ty sẽ có, ví dụ như công ty về mặt sản xuất hoặc là công ty về mặt và FMCG thì họ sẽ có những cái định hướng somehow là nó hơi khác một tí. Nhưng mà đối với cá nhân chị thấy thì những người MT thường là những người có tố chất, là thứ nhất là phải có cái độ gọi là sự tự tin, và có độ biết được, hiểu được mình muốn gì, và có thể đóng góp được, là chủ động với mọi việc. Cái thứ hai nữa là có tinh thần teamwork và collaborate với lại tất cả các phòng ban khác nhau, là không ngại khó và luôn là người có thể
identify ra được những cái problem và solve những cái problem đó together với những cái team khác, chứ không phải là chỉ là hoàn thành tốt ở công việc độc lập. Điểm tiếp theo nữa là có tinh thần về leadership. Ở đây có nghĩa là bạn có thể làm assign công việc, lên kế hoạch và monitor những công việc mà thuộc diện là làm việc với team, cũng như là có thể quản lý một team nhỏ. Thì và cái cuối cùng là cái communication skill, để bạn có thể giao tiếp với lại những anh chị là manager của những phòng ban đó, cũng như là giao tiếp với lại team của mình, làm sao cho thật sự là khéo léo và uyển chuyển để mà có thể deliver được result của công việc, mà cũng có thể mang lại sự vui vẻ, đồng thuận của tất cả mọi người. Dạ, chúng ta có thể thấy rằng là chị Thảo Niên là đứng dưới góc độ một nhà tuyển dụng thì chị rất là quan trọng cái tinh thần teamwork trong công việc. Khi mà mình solve problem thì mình cũng phải align với những cái team khác, đặc biệt là làm MT thì cũng có cái tổ chức leadership, mình assign công việc lên kế hoạch một cách rõ ràng và communication với lại leader và với team để có thể deliver được cái nội dung công việc, cũng như là tạo nên một cái tinh thần thoải mái cho mọi người. Và em cũng nhận được thêm một câu hỏi nữa là em có một câu hỏi dành cho chị Uyên Nhi là kinh nghiệm phỏng vấn tại doanh nhân thực sự và đi thi MT có giống nhau không ạ? Và kinh nghiệm tại doanh nhân thực sự đã support chị như thế nào khi thi MT của Unilever vậy ạ? Dạ, với câu hỏi này thì em xin mời chị Uyên Nhi nha. Rồi, ok, cảm ơn Sam. Cảm ơn bạn đã đặt câu hỏi. Thì đây là review chân thực nhất của chị á, thì những câu hỏi mà chị nhận được của initial interview của doanh nhân tập sự nó đều nằm trong 2 cuộc thi MT mà chị tham gia. Có nghĩa là có một cái điều là trước khi chị phỏng vấn ở Unilever hay là công ty MT khác thì chị đều coi lại cái initial interview của chị hồi ở doanh nhân tập sự, bởi vì nó rất là insightful. Và có một điều nữa đó là thực ra nếu mà hỏi chị là ở interview của Unilever hay là doanh nhân tập sự người ta sẽ hỏi cái gì và người ta sẽ quan tâm cái gì thì từ cái point of view của chị thôi thì chị sẽ thấy là thực ra là đối với một bạn fresher mọi người sẽ không yêu cầu mình quá cao về chuyên ngành, hay là mình phải thật sự là trở thành một expert trong cái ngành mà mình apply. Và tất cả những cái cuộc interview MT hay là doanh nhân tập sự mà chị tham gia thì hãy cái key suggestion ở đây sẽ là thoải mái với tự tin mình trước, kiểu mình rất là thoải mái và mình consider đây là một cái conversation để mà mình đang trao đổi thông tin lẫn nhau. Nếu mà mình hợp thì mình sẽ đi tiếp, còn mình không hợp thì mình sẽ tìm những cái room khác để mình improve, mình sẽ phát triển thêm. Nên là không có bị quá stressful trong những cái buổi interview như thế này, bởi vì khi mà càng gồng mình lên thì interviewer sẽ không thấy thoải mái, ngay cả bản thân mình không thoải mái rồi thì mình cũng không truyền được cái đó đi á. Và cái thứ hai nữa đó là phải kiểu như là người ta sẽ quan tâm nhiều hơn về cái mindset của mình thay vì là cái việc là mình hiểu như thế nào về cái ngành này. Nên là chị cũng nghĩ là để prepare cho những cái buổi interview như thế này thì hãy có một cái session tự reflection lại bản thân mình về những cái trải nghiệm mà mình đã có, về những cái bài học mà mình đã có, thì nó sẽ là một trong những cái preparation rất là tốt. Và câu cái cuối cùng có phải là đang hỏi chị là kiểu cái kinh nghiệm khi thi MT nó như thế nào không, đúng không Sam? Dạ đúng rồi ạ. Thì kinh nghiệm thi MT của chị cũng giống như doanh nhân tập sự vậy. Chị thi mà một tâm thế rất là kiểu không phải là 100% mình phải đạt được, mà là gạch ra được những cái dòng đầu dòng đó là tại sao mình làm cái điều này, và tưởng tượng là khi mà mình lại làm được rồi thì mình sẽ học được cái gì. Thì đó là 2 cái mà chị đã gạch ra khi chị thi. Thì bởi vì chị có một cái strong why như thế nên là trong suốt những cái hành trình dù chị có thất bại hay thành công, có những cuộc thi MT chị không có pass và có những cái cuộc thi MT chị pass, thì dù thất bại hay thành công thì chị cũng đều thấy certified. Nên là nếu mà hỏi cái advice tốt nhất đó hãy là mình phải có một cái strong why cho cái journey này, bởi vì nó không chỉ đơn thuần như là mọi người nhìn vô, không chỉ doanh nhân tập sự chỉ vài tháng là vài tháng, hay MT thi 1 tháng đậu rồi 2 năm là xong, mà nó là một cái journey rất là dài và cần rất nhiều nỗ lực. Nên hãy có một cái strong why để mình làm tốt đã. Rồi thì chị nghĩ đó là tất cả những cái chia sẻ của chị nha Sam. Dạ, em cảm ơn chị Liên rất là nhiều. Thì qua chia sẻ của chị thì chúng ta thấy được rằng cái kinh nghiệm đi thi doanh nhân thật sự thì cũng đã giúp ích cho chị rất là nhiều trong những cái cuộc thi MT tại các doanh nghiệp. Và một bạn fresher thì theo chị thì cũng không, doanh nghiệp người ta cũng không yêu cầu quá cao về chuyên ngành, cho nên là trong quá trình phỏng vấn thì mình cũng không nên quá stressful, và với tinh thần học hỏi nhiều. Và đồng thời là trước những cái phần initial interview thì
các bạn, chị Uyên Nhi cũng có nhắn gửi đến các bạn là các bạn hãy có cái sự reflect về trải nghiệm cũng như bài học, và có một cái strong why để maintain được motivation trong xuyên suốt quá trình đi thi. Và hiện tại thì tuy có rất là nhiều câu hỏi để đặt ra cho ban tổ chức, tuy nhiên là thời gian có hạn, cho nên ban tổ chức sẽ trả lời những câu hỏi này cho các bạn sau nha. Ban tổ chức sẽ gửi đến chị Thảo Liên sau cái phần sau chương trình ngày hôm nay. Và em cảm ơn những chia sẻ và dặn dò vô cùng quý báu từ chị Liên cũng như chị Nhi dành cho các bạn thí sinh trong vòng thi sắp tới đây. Và một lần nữa thay mặt ban tổ chức, em xin gửi lời cảm ơn đến chị Thảo Liên và chị Uyên Nhi vì đã dành thời gian quý báu của mình tham gia chương trình, giúp các bạn sinh viên hiểu biết hơn về quy trình phỏng vấn trong thực tế. Và các bạn ứng viên của Doanh nhân thật sự ơi, các bạn hãy rút ra những bài học và kinh nghiệm cho mình để thể hiện thật tốt trong phần thi Initial Interview sắp tới nha. Chúc các bạn sẽ có một sự chuẩn bị thật chỉn chu và tinh thần thật tốt để hoàn thành xuất sắc phần thi của mình. Và em cũng xin hẹn gặp lại chị Thảo Liên, chị Uyên Nhi và các bạn thí sinh ở vòng thi Initial Interview thuộc cuộc thi Doanh nhân thật sự 2022. Xin chào và tạm biệt tất cả mọi người.